Hai chào anh em vào xẻ lớp mình từ lối chỉ tạm giúp các bạn trong video ngày hôm nay với ạc của lão Mutsu Bảy Hổ server 9, một server cũ và có thể nói là lâu đời nhất của các server phiên bản quốc tế mà các bạn đã từng thấy. Trong clip ngày hôm nay, trong buổi livestream ngày hôm nay chứ, dưới sự ủy nhiệm của lão Hổ thì mình sẽ lấy thêm một hồn vũ khí nữa cho Konit. Đây trước đó đã có một hồn vũ khí rồi, lấy thêm một hồn vũ khí nữa và hoàn thành cái mốc tiêu kim cương. Mình dự đoán là vượt qua mốc 17k, chắc chắn là như vậy, và nâng cấp Konit lên đến tầng sức mạnh cao nhất, đó là tầng lục môn. Theo cá nhân mình nhận định qua hai clip mình đã làm về lục môn của Konit thì sức mạnh của nó không có cái sự vượt trội, tiến triển thăng cấp khủng khiếp giống như là Seikidemon, giống như là Chít Hỏa. Nhưng mà nó có sự tăng tiến tương đối lớn nhá. Nghĩa là lực chiến cũng cái sát thương bùng nổ. Có thể so sánh một chút với lục môn của Hotaru và Sumilu một chút. Đấy, có sự tăng tiến như vậy chứ nó không quá ghê gớm. Ok, hay là Yashiro cũng được. Một cái điểm nữa mà các bạn cũng cần phải lưu ý nữa, cái đòn sát thương của Konit nó sẽ càng mạnh hơn ở lượt đầu tiên khi ra trận hoặc là sau khi nó hồi sinh. Đấy, những cái mà thông số mà chúng ta cần nắm được nhá. Của lão hổ hiện nay lên tới tổng lực chiến là gần 10 triệu rồi, 9,9 rồi, với bộ hồn lực 5 sói cừu đã đạt được trạng thái 5 sao. Não ấy nạp với nhưng mà lấy kim cương mà trời, ok mau rồi. Và hồn lực 5 sói cừu 5 sao khiến cho lão ấy có khả năng lọt được vào top rất là cao luôn. Đấy, lực chiến này là hạng 3, thua Chariki khoảng độ 2 triệu lực chiến, nghĩa là xấp xỉ 20% chỉ số lực chiến, nhưng mà vẫn có tỷ lệ đánh thắng được các bạn nhé, dù là không cao. Đội hình của top 1 Chiraki hiện nay thì có một vị trí mà nhiều người không nghĩ tới là sẽ vẫn còn dùng, đó là vị trí vơ sặc. Đấy, và thiếu đi Konit, thay vào đó thì là Chít Hỏa. Chắc chắn tí chúng ta sẽ đấm nhau với thằng này. Đấy, trên kênh của lão hổ thì cũng đã có clip đánh thắng được Chiraki rồi, có điều tỷ lệ của nó không phải là cao thôi. Hy vọng rằng ngay bây giờ sau khi mình nâng cấp con này lên liên tục môn thì tỷ lệ thắng thì nó sẽ gia tăng các bạn nhé. Để chúng ta quay thôi. Nếu như các bạn nào mà không đủ kim cương để tham gia vòng quay Konit ở thời điểm hiện tại thì các bạn vẫn có thể tham gia vòng quay hồn vũ khí Konit. Mình xin lỗi, là cách lấy hồn vũ khí Konit thông qua gói Limited Pack 45 đô nhé. Mình biết rằng đây sẽ là sự lựa chọn nhiều hơn của các bạn đang hết kim cương. Đấy, chứ như Ạc Lão Hổ này chơi xong cái này là cũng phải tích cóp đấy, tích cóp để chơi mèo đấy, chứ cũng không được gọi là tiêu pha thêm cái gì đâu. Rồi, chào các bạn tham gia buổi livestream nhé. Chúng ta sẽ quay một mạch đến mốc 100 điểm, 100 mảnh hồn vũ khí luôn. Lượng kim cương tiêu tốn sẽ rơi vào khoảng độ từ 24.000 đến 25.000 kim cương, không có thấp hơn. Với phong cách quay kiểu server quốc tế thì cái tỷ lệ ra được cái hồn điệu sách nó khá là cố định và không có biên độ dao động lớn. Nó trái với bên server Nhật thì quay một phát ra hồn vũ khí luôn. Cái này thì mình có nhắc đi nhắc lại khá nhiều lần ở trong tất cả các clip. Nguyên nhân đó là các bạn theo dõi kênh của mình ấy, thì mình để ý rằng thật là kỳ lạ là lại có những cái người chơi ở server Nhật theo dõi nhiều hơn. Đấy, nghĩa là thân tại doanh Tào, lòng tại Ngụy, thân tại doanh Tào, lòng tại Lưu Bị, đại loại thế các bạn nhé. Đấy. Thì thôi cũng không sao cả, đúng không? Mỗi server nó sẽ có những cái điểm hay, điểm dở khác nhau. Đấy. Team của lão hổ khi mà có Konit ở trạng thái Hexmark thì mình nói thật với các bạn, nó chỉ ra tăng cường và thêm sát thương thôi, tốt hơn thôi. Chứ thời điểm hiện tại nó vẫn đang tốt rồi mà, không phải bây giờ nó không được tốt đâu, bây giờ vẫn tốt. Ok, đừng vượt quá sao không ra mảnh ấy. 91 mảnh rồi, 9 mảnh nữa thôi. Rồi, được một hồn hiệu hồn sách là hơi đen đấy. 99 mảnh và thừa mấy mảnh đây. Rồi, chúng ta vừa đủ tròn 100 mảnh và không thừa ra bất kỳ mảnh nào cả. Tổng lượng kim cương tiêu tốn cũng là gần 25k. Chúng ta cùng vào xem nhá. Tổng vệ sinh nhà tốn bao nhiêu. Còn hồn vũ khí chắc chắn là có rồi, không thể chạy đâu được rồi. Rồi, như vậy chúng ta tốn 23k. Như vậy Ạc Lão Hổ hên hơn khá nhiều so với Ạc của bạn mình quay ban chiều hay ban tối này ấy. Ạc Lão phải quay hên đấy.
Đấy các bạn nói gì nói du gì ông kia hơn 2.000 kim cương, mình cũng hay bị quay đen lắm. Đây là mảnh hổ vũ khí của Konit đấy, và đủ điều kiện nâng lên S-Max rồi. Trong team thì hiện nay đang có một vị trí tấn công khác, không còn vị trí tấn công nào khác. Konit là vị trí đảng duy nhất, đồ sẽ dành cho nó tốt nhất. Còn vệ thì có 3 con đấy, trong đó Rio trên cẩu là yếu nhất đấy. Khá bất ngờ khi Saiki là mạnh nhất, có lẽ Saiki là ông ấy đang lắp cho nó bộ đồ thiên hướng về tấn công, không cũng thủ đấy, sau lực chiến cao ấy. Chúng ta có 6 sói, viên số 6 thật là tệ đúng không các bạn, chỉ số quá ư là tệ. Rồi lão hổ lão ấy có nhắn mình là một viên số 6 này đổi cho ai nhỉ, hình như trong túi này vẫn còn một viên để đổi. Quên đấy. Các bạn chờ mấy giây mình ngồi mình dò lại cái tin nhắn nhé. Hay quên lắm. Là đổi cho thần bài Thần bài thì thật ra nó là vị trí viện trợ mà nó không có nhiều tác dụng các bạn ạ. Dù hiện nay chỉ số lực chiến của thần bài là 1,1 triệu nhé, nhưng mà các bạn 1,5 1,6 triệu nó cũng không ăn thua. Thôi để lão hổ lão ấy vào lão ấy lâng, mình chơi con Konit rồi nhá. Hôm trước đi ăn nhậu với một người bạn của mình thì lão ấy cũng là một người chơi Quyền Vương 98, thì cũng có một cái quan điểm mình cho rằng cũng khá là hay. Đó là viện trợ thì mãi mãi chỉ là viện trợ mà thôi, nghĩa là các bạn đầu tư cho nó cũng không được nhiều ích lợi đâu bằng việc đầu tư cho võ sĩ chỉ. Mình thấy là một quan điểm khá là hay, nó cũng làm cho mình cảm thấy là mình càng ngày càng phạm phải nhiều sai lầm hơn. Mau đấy, ok. Rồi, cảm ơn lão hổ đã chuẩn bị rất đầy đủ các nguyên liệu, chỉ một nút click là mình đã bấm xong và nâng cấp nó đến tầng cao nhất. Mình sẽ không review cái tính năng của nó như nào nhé, trong các clip trước thì mình có nói rồi đấy. Vắn tắt là các bạn thấy ở các cái lượt thi đấu mà nó đầu tiên ra trận hoặc là sau khi hồi sinh thì nó sẽ có sức sát thương kinh khủng khiếp hơn, nó sẽ đánh auto ít nhất là 2 lần đấy, tung tuyệt kỹ đấy, không thể cản được đấy. Có một số con cản được, hội sơ mi lôi với cả melee vẫn cản được, nhưng có Yasuo tổ ống tim thì không sợ đâu nhé, không cản đâu các bạn ạ. Đồ cho Konit hiện nay mình đánh giá cũng gần như ở trạng thái Bắc Pin. Tổng lực chiến của Konit lên tới xấp xỉ 1,8 triệu, và đây là một chỉ số lực chiến đã được dồn rất nhiều các đồ ngon cho rồi đúng không? Các bạn nhìn, nó là võ sĩ đảo duy nhất và nó có tới 5 trên 6 viên kỹ thuật nest ở trạng thái đỏ luôn. Các bạn nhìn thấy siêu khỏe. Viên này thì tăng cái chỉ số gì đây? Chúng ta có chỉ số crit tức là đỡ đòn, crit tức là chí mạng, và block nghĩa là đỡ đòn. Một chỉ số hơi tệ đúng không các bạn, đừng một nửa thôi cũng tạm. Ngoài ra thì mình xem còn có chỉ số con này khác này. Ôi cái này thì thôi tệ quá. Red Race 2 phát kháng sát thương, gớm thật. Viên này mình thấy đáng nhẽ phải lên đưa cho Yashiro thì đúng hơn, ghê thật. Đây là xuyên đỡ đòn này cũng được này, đây là lại chí mạng. Rồi các bạn để ý của lão hổ siêu nhiều, gọi là hai viên control free khiếp đấy. Của lão hổ siêu nhiều, gọi là tinh tú đỏ luôn, ghê thật đấy, gớm thật. Ông kiếm đâu lắm thế, lười biếng lười nhác chơi mà vẫn lắm đồ. Mau VIP 15 lâu phết rồi các bạn nha, chuẩn bị đến VIP 16 ấy. Ok, Battle Pass siêu cấp luôn, siêu tức đều hề luôn đấy. Đây là gói gọi là gói subscription 4 đô một tháng, giúp cho các bạn kiếm được nhiều vật phẩm hơn, có thể lựa chọn giữa thể lực hoặc là mảnh vạn năng, và tất nhiên có thêm một chút kim cương nữa đấy. Ok, thôi chúng ta vào đấm nhau thôi các bạn nhé. Rồi, chào bạn tham buổi livestream. Ok ông Đỗ Đức Anh, ông Quốc Đăng nhé. Mình sẽ đánh với hai bạn có chỉ số lực chiến trên 10 triệu nhé. Một là bạn Blitz Maga và hai tí nữa sẽ là Chakiri. Đấy. Cả hai người chơi này thì đều có hiển thị khung vàng, một dấu hiệu của những người chơi phải nói là siêu cấp VIP luôn. VIP 15 vẫn là nông dân so với những người chơi này. Đấy. Đội hình của Blitz Maga giống hệt như là đội hình của Chariki các bạn ạ. Đấy. Có chăng là đội hình của Chariki trâu hơn, có đâu là khá giống nhau đúng không? Đều sử dụng Versac và không sử dụng Konit. Đấy. Và đây là cơ hội rất lớn để của lão hổ có khả năng là chiến thắng được. Các bạn để ý rằng ở đợt thi đấu vừa rồi, đối phương gần như không gây được sát thương cho phải tay, mất một lần biến hình duy nhất của Konit mà thôi.
Hồn lực sói cừu đang phát huy tác dụng tô đỉnh luôn. Mình không thể biết được tháng sau ra con boss gì đâu. Mình hy vọng nó sẽ là Elizabeth. Hy vọng thôi, không làm chắc. Riêu Thiên Cẩu ở lượt thi đấu đầu tiên thì có vẻ như đang khá là mệt, nhưng từ lượt số 2 trở đi thì yên trí. Riêu Thiên Cẩu sẽ không bị đớn đau mấy do Yashiro thổ nó sẽ thu hút hết sát thương của nó thôi. Giống như các bạn để ý là Yashiro thổ với đối phương nó đang thu hút sát thương về chính mình đấy. Đấy. Trên mặt nó có một cái biểu hiện uy hiếp. Rồi, bên ta sẽ tiếp tục là có uy hiếp. Rồi, block khá đen, 6 triệu sát thương, đó là chỉ số chưa phải tốt nhất của Konit đâu. Nên là lần đầu tiên là một sự thất bại của phe ta. Giá như Konit hơn Huy thì sẽ có nhiều lợi thế rất nhiều. Xét về chỉ số uy lực thì chỉ số của lão bạch hổ thì phải nói là siêu thấp luôn. Thua tới khoảng 35, gần khoảng 35k uy lực. Thua đến 1/3 uy lực so với đối phương. Nên là không thể nào mà có một cái cơ hội trong tương lai là vượt được đâu. Thôi chơi thua đi, cùng định hướng với team của mình các bạn. Đây là Vơ Sặc. Phe ta sẽ khá khó hồi máu với Vơ Sặc, và đặc biệt khi bị nó khống chế thì giải ra cũng rất là khó luôn. Rồi, và Vơ Sặc dự kiến đang trói lốt cả Konit. Nhìn chung thì Vơ Sặc là một võ sĩ đặc biệt. Đấy, không nhiều người chơi sử dụng nó. Thế mà lão hổ lão mới dùng. Bên server lão hổ bao nhiêu người dùng. Kích hoạt chuyển hóa công thủ vừa rồi vô cùng lợi hại các bạn ạ. Konit không chỉ cướp đợt về cho phe ta mà còn lấy luôn cả một cái lần độc chiêu của Vơ Sặc đối phương. Họ không kịp trói Konit luôn. Quả kích hoạt chuyển hóa công thủ tuyệt vời rồi. Lượng sát thương của Konit như mình nói ngay từ đầu ấy, nó không có sự đột biến cao như là Chít Hỏa đâu. Đấy, sát thương 8 triệu như thế là khá to rồi. Chứ nó không to hơn được nữa. Thôi chúng ta cùng trông chờ cái lượt nó hết khiên vậy. Chứ bây giờ đang có khiên chưa ăn thua mấy rồi. Yashiro thổ cả hai bên đang bị đấm vào quá đau. Mỗi bên đều mất một mạng Yashiro thổ rồi. Đối phương thì có hàng phòng thủ là Chít Hỏa. Hàng tấn công thì tấn công là Chít Hỏa. Phòng thủ thì Yashiro thổ kết hợp với Vơ Sặc. Vơ Sặc 3 mạng lại còn có Yashiro thổ hàng trước. Nói thật với các bạn là sẽ bước tường đồng vách sắt mà phe ta rất khó để vượt qua. Rồi, lượt thiêu này Konit không có nộ. Đây sẽ là khó khăn. Có khi nào có nộ không? Chắc là không rồi. Thiếu một chút. Về phần viện trợ, vì đối phương đang sử dụng viện trợ Mai. Các bạn thấy đó là một viện trợ rất là dị đúng không? Gần như không ai sử dụng viện trợ Mai cả. Nhưng khi bạn đang sử dụng viện trợ Mai, sử dụng viện trợ Orochi thì để hồi sinh thì mình thấy là hợp lý rồi. Nhưng viện trợ Mai thì thật sự là khá kỳ cục. Họ chơi rất là liều mình luôn. Phe ta có một võ sĩ khá đặc biệt, đó là Riêu Thiên Cẩu. Bên đối phương thì là Vơ Sặc. Nói chung thì khi đi với Yashiro thổ, nhạc gì cũng sẽ nhảy được hết. Cái gì nhỉ? Quên mất khi mà đi đúng rồi. Đấy. Vì hội tanh cơ không cần phải hỗ trợ phòng thủ cho thằng Yashiro là được rồi. Cụ thể đây là hỗ trợ, theo mình thấy là phản đòn cho Yashiro thổ đấy. Yashiro thổ đã có phản đòn rất là tốt rồi, bây giờ phản đòn nó tốt hơn nữa. Thì đây là một cái mà mình thấy rằng là combo được. Còn bên đối phương thì là Maxima, Vơ Sặc càng ghê gớm hơn. Nói chung thì hiện nay cơ chế phòng thủ của cả hai bên đều đang xoay quanh Yashiro. Và ai làm cho Yashiro chảy máu hay là chết trước, người đấy chắc chắn là sẽ có lợi thế hơn. Còn đâu nếu khi mà chưa đục với Yashiro ấy, thì tỷ lệ đánh bung các vị trí khác được phải nói là rất thấp luôn. Cam mình bị đơ à? Wow, Cam ai làm gì đâu. Rồi nhá, cảm ơn các bạn đã chỉ dẫn nhá. Mình chỉnh sửa đi.
Mình rất mong ngóng có một con tanker tốt hơn con Yashiro thổ. Nói gì thì nói, việc bỏ qua Yashiro thổ là sự tiếc nuối của mình. Đấy. Có điều nó không gọi là, nó sẽ được gọi là giải tỏa sau khi mà mình làm cái gì nhỉ? Mình lấy Elizabeth về nhá. Đấy. Elizabeth được đánh giá là mạnh hơn Yashiro, không bị dễ dàng bị chết bởi chảy máu như Yashiro. Nó vẫn có uy hiếp như Yashiro, dù nó không uy hiếp mạnh bằng, có uy hiếp. Nhìn chung thì so với Yashiro thì có sự nhỉnh hơn. Rồi, Yashiro teo rồi. Thật ra Yashiro theo mình thấy cũng chưa phải là mắc đồ, chưa mắc đồ. Chết như thế là cũng hơi sớm nha. Còn về vị trí Konip thì như mình đã tham khảo từ các cái clip trước rồi, thì Esma Konip chắc chắn là giúp cho mạnh hơn, nhưng bảo nó là cái mấu chốt để tạo ra chiến thắng ấy, thì nó không đâu. Chít hỏa có thể làm được điều đấy, nhưng Konip thì không. Konip tứ môn là đủ hoàn thành. Nên các bạn nào mà chưa nâng được Esma Konip thì cứ mạnh dạn dùng tứ môn, nó không khác biệt nhau quá nhiều. Cái giá phải trả để cho các bạn bỏ mèo để buộc phải nâng lục môn Konip là không xứng đáng. Đấy, xin nhắc lại với các bạn nhé. Điều này sẽ làm cho một số bạn đã nâng Konip hoặc là đủ nguyên liệu nâng Konip rồi cảm thấy hơi buồn một chút. Mình đang like nhé, các bạn sẽ có cảm giác như mình đang quay video. Đấy, thì các bạn sẽ thấy hơi buồn một chút. Ông tôi chơi rồi, ông mới bắt đầu ông chê, ông nói từ sớm, nhưng khốn nỗi tôi cũng phải trải nghiệm, tôi cũng phải thì mới đúc rút được kinh nghiệm. Không trải nghiệm thì làm gì đâu kinh nghiệm mà chia sẻ, đúng không? Thôi ông, tôi không có ý định lừa ông gì đâu, nhưng mà tài năng có hạn. Đấy, thủ đoạn thì lại chẳng có gì, nên là có sao thì tôi nói vậy. Tôi trải nghiệm xong thì tôi thấy thế thì tôi cũng báo cáo với công là như thế, chứ tôi cũng có dám đơn lẹo khúc nào đâu. Rồi, một pha khống chế phải nói là cực cao, cực mạnh của đối phương. Hàng vơ sặc các bạn nhìn thấy đáng đồng tiền bát gạo. Các vị trí bây giờ mất đi đồng tiền bát gạo, không còn đáng đồng tiền bát gạo nữa. Đó là Cula Băng, đó là Trang Bèo. Còn cái hội mây chờ với cái gì đấy thì thôi vứt nhá. Điêu Thiên Cẩu vẫn còn khơ khá. Maxima thì mắc ping, vẫn đang khỏe lắm. Trang Béo của mình, Cula Băng của mình, vứt đi Bulon thì Athena thì nó vứt xó từ 80 đời rồi, đúng không? Benny không tanh được đâu nhá, đừng có vậy. Đấy, vứt đi từ lâu rồi. Nhưng mà con vơ sặc vẫn là con có giá trị sử dụng cực kỳ tốt tính đến thời điểm này. Kể cả Điêu Thiên Cẩu đó cũng không thể bằng được vơ sặc đâu. Mình thấy vơ sặc, nói thật với các bạn, đúng thật là cái vị trí đặc biệt. Nó là võ sĩ chứng minh, giúp người ta chứng minh những cái mệnh đề. Đây sẽ một pha sát thương siêu tàn bạo, chết gần hết. Kỳ dị. Thôi, trận chiến thua, rất khó để thắng các bạn ạ. Có thể Bão Hổ sẽ hơi buồn một tí khi mà nâng Konip, nhưng mà không cải thiện được cái tỷ lệ thắng trước hai ông thần VIP 18 này. Mình thấy nghĩ thật ra là buồn một chút thật, tại vì mình có sự thay đổi nhưng mà lại không đem lại chiến thắng. Nhưng cũng nhìn ở một góc độ khác cũng rất là vui rồi, khi mà ở trong cái server mà có hai ông thần VIP khủng như thế. Đấy, mà mình vẫn đánh có tỷ lệ thắng, thế là vui rồi. Đấy, có một chút tỷ lệ thắng là tốt rồi, chứ đâu bảo thật là để thắng được thì theo mình thấy là cơ hội thấp lắm. Không có, đối phương họ hơn uy, họ đã bao nhiêu lợi thế rồi. Và Konip xin thưa với các bạn là một vị trí phục vụ cho team hơn uy. Các bạn có thể dùng cho team thua uy, nhưng ý mình nói là nếu được xếp trong team hơn uy, lợi thế của nó sẽ là vượt trội hơn nhiều. Các bạn nhìn thấy chít hỏa cũng thế, ghê không? Hồn lực sói cừu cấp độ sao cực kỳ cao rồi mà các bạn nhìn thấy nó hú cho một phát, bên Peta vẫn còn rất cây hơn gà Tây. Các bạn chớ bao giờ coi thường thằng chít hỏa nhé. Chẳng qua là các bạn nâng nó chưa tới bến thôi. Các bạn nhìn nâng tới bến nó cắn cho. Rồi, Vơ Sặc đang thể hiện quá tốt vai trò. Cái này là giải hiệu ứng mỏi tay. Thế luôn, giải hiệu ứng mỏi tay chưa chắc đã giải được hết.
Rồi, Kunit. Rồi, thế thì giải được rồi. Mau rồi. Bên phe ta lại có quá nhiều các vị trí giải hiệu ứng nhá. Kunit, Saiki, Rio Thiên Cẩu và cả viện trợ cũng giải hiệu ứng. May. Rồi, 3 triệu sát thương là chỉ số rất là thấp. Thật ra là đối đầu với những người chơi này server 9 thì server cực kỳ lâu. Mình mới có khoảng 1.000-2.000-3 ngày đúng không? Bên này chắc phải đến 2.000 ngày rồi ấy. Nên là người ta có cái kinh nghiệm hết sức là sâu sắc rồi và có cái sự khắc chế lẫn nhau ngay từ những tháng trước, năm trước, không phải là đợi nhau lấy rồi mới khắc chế. Rồi, lợi sát thương của Chít Hỏa lợi số 2 yếu hơn hẳn, gần như không có chí mạng sau khi phe ta đã nổ run. Rồi lão không chọc chém gì đấy. Đảo Hotaru với lùi à? Để Hotaru sau thổ. Ok, chính xác. Ok Ninh Bảo Ngọc nhá, đúng thật. Đúng rồi, sáng nay mình cũng có quay một cái clip, mình thấy bạn mình cũng sử dụng Hotaru ngay đằng sau Yasuo thổ. Lý do đơn giản là cái võ sĩ mà bị đấm nhiều nhất đó là Yasuo thổ, chứ hội khác có bị đấm đâu. Mà võ sĩ hồi máu phải nói rằng quan trọng nhất trong team thì vẫn là Hotaru. Thế mà lại để Hotaru ở cái góc nó không liên quan gì đến Yashiro thì thật là sai sách đúng không? Ok, nhất trí. Ok, MC nhá. Lão Luffy chill, đã nghe mình cũng vào lão ấy làm video đấy. Chắc là 1-2 hôm nữa vào làm vào quay. Đánh nhau là anh phải chủ nhá. Đấy, 2 con Kunit đập nhau. Ôi, server 5960 nó đông nghịt Kunit luôn các bạn ạ. Đông như quân Mông luôn. Đấy, nó không phải như server 9 này ít đâu. Các server mới cũng ít mắc hơn. Rồi, trận đấu này ngoe vớ vẩn này, có cơ hội thắng này. Do đối phương dồn sát thương nó không được hợp lý. Và hồn đường 5D view nên phe ta phát huy tác dụng à. Thằng Chít hú cái mệt lắm. Để hôm khác cô đang nhá. Hôm nay mình phải tìm tới 4 ông. Trong đó có một ông đã nhận lời từ nửa tháng trước rồi mà sau đó quên. Đó, đến hôm cách đây khoảng 2 hôm ông ấy nhắc thì mình không biết là ông ấy nhắc, mà mình tưởng ông ấy là mới bắt đầu gọi là đăng ký hay gọi là liên hệ à. Thế mình bảo thôi xin lỗi ông, tôi nhận nhiều quá. Vì làm các nội dung trùng lặp mình tin là nó sẽ không phải là sự thú vị đúng không? Đấy. Hơn nữa là nó giãn nhau ra một tí. Và tất nhiên mỗi server sẽ có những người chơi khác nhau các bạn nhé. Ví dụ như ở server 09 này, các bạn nhìn thấy vơ sặc lại là điểm nhấn đúng không? Đó, vơ sặc lại là điểm nhấn. Và cuộc đối đầu của nó không phải là giữa 2 con Kunit với nhau, mà giữa Kunit với Chít Hỏa, 2 vị trí đảng nhé. Nên là nói thật với các bạn, mỗi một server thì có những người chơi nhất định khó thay thế. Và mỗi một người chơi đấy thì nói thật với các bạn, đội hình tối đa chỉ có 6 võ sĩ đúng không? Viện trợ thì nó không ảnh hưởng gì mấy. Trong 6 võ sĩ đấy thì các bạn buộc phải lấy con này bỏ con kia. Nên nói thật với các bạn là số lượng hay phong cách chơi của mỗi người ở mỗi server là hữu hạn và là khác nhau, và là không trùng lập nhau, và là sự thú vị riêng của từng server một. Chỉ có những người chơi tâm huyết với server, hiểu kỹ càng về võ sĩ, mình tin là với gọi là bền lâu được, bởi họ mới gọi là thấy được cái hay ho của trò chơi. Ok, bên phe ta vẫn đang giữ lợi thế. Rồi, 2 triệu sát thương, một con số quá thấp luôn. Đây là 10 triệu sát thương rồi, hay là 20 triệu nhỉ? Mắc nhìn không để ý. Rồi, chính xác. Thằng Terry sờ đói nó là khắc tinh của tất cả các loại tanker, bao gồm cả Maxima lẫn Yasuo thổ. Và trong tương lai hoàn toàn có thể lại là cả Elizabeth. Trong các dòng võ sĩ sát thương thì Terry sói đói các bạn là một võ sĩ vẫn có thể dùng đến thời điểm hiện tại. Mình cũng khá là sợ con đấy. Yashiro thì không phải là một võ sĩ toàn năng, và mình rất mong ngóng cái ngày Elizabeth ra để cho những người chơi lấy Yashiro thổ phải cảm thấy nuối tiếc, phải cảm thấy đau đầu. Đấy, nhưng mình nói thật với các bạn là không biết khi nào nó ra đâu.
Nên là thôi tạm thời mình chấp nhận ăn hành thôi. Còn dĩ nhiên những người chơi cầm Yashiro hiện nay dù chưa được hoàn hảo vẫn bị một số trường hợp nó khắc chế nhé, giết nhé. Nhưng chắc chắn các bạn không tìm được chiều nào tốt hơn ở chiều hiện tại đấy. Những người chơi top hiện nay đa phần đều có Yashiro cả, đặc biệt là những người chơi dùng các cái võ sĩ tung 2 lần tử kỹ trong một lượt, đại loại như Hồ Đường Lâm Bạo Tố hoặc là Cún. Ok ạ, MC nhá. Công nhận ạc bé Vi đợt này vào tay ông nào ấy không nhờ lắm, thăng tiến rõ rệt luôn, chơi cảm giác hay hẳn lên. Bảo hiểm ngài lười như quỷ ấy. Có thể đầu óc ông ấy nghĩ được cái hay ho nhưng chân tay không làm được cái gì nữa. Ok, Chi Hỏa vừa có một pha gọi là cái gì nhỉ, làm trò đùa cho thiên hạ, tụt máu đối phương không tới bến và họ hồi lại một cách gần như là còn nhiều hơn lúc ban đầu ạ. Sự lợi hại của dòng võ sĩ phản kích là vô cùng ghê gớm, mặc dù đối phương đã có vơ sặc để hạn chế cái phần phản kích ấy rồi đấy. Trận đấu này mình tin tưởng là bên Feta đang có lợi thế hơn. Yashiro Feta còn bên đối phương mất, họ không còn tank cơ. Rồi, và Yashiro sống thêm một lượt nào là Feta lại có cái tỷ lệ chiến thắng cao hơn thêm một lượt đấy. Rồi, toàn đánh vào các vị trí có giới hạn sát thương, rất khó khăn cho Kunit. Đây là S-Max của Rio Thiên Cầu. Trên lý thuyết là đánh cho phần trầu tối đa 20 mấy % này, nhưng mà do đối phương có siêu kháng sát thương cho nên cái lượng sát thương đấy nó cũng bị giảm đi khá nhiều. Eli lại bị Diamond khác à? Ok, ông Nguyễn Lắc nha, khác nhau đấy. Tháng nào uống nữa? Không, lão hiệp đợt này cai rồi. Chả biết đợt này lão làm cái gì ấy, cai ấy. Thôi mình nút bỏ qua để chuyển đổi cái vị trí ấy. Chứ để cái vị trí này đúng thật là không phù hợp. Đấy, vẫn có tỷ lệ thắng mà các bạn, mình nhìn mình biết cái trận này có tỷ lệ thắng rồi. Các bạn để ý là phụ thuộc rất là nhiều vào cái thằng Yashiro thổ. Yashiro thổ chết sớm thì team chết sớm, thua sớm. Còn Yashiro thổ còn thì team cũng còn sống rất lâu luôn. Đấy. Rồi, xếp đội hình như này thì mình tin là sẽ có tỷ lệ thắng luôn cả Chiraki thôi, Chakiri thôi. Lão hiệp gà. Thế mà thấy im không thấy khoe group. Rồi, Chiraki thì sẽ có tất cả các thông số kinh khủng khiếp hơn hẳn. Họ thêm đến gần 20% lực chiến cơ mà. Chỉ số lực thì cũng mắc pin. Và full võ sĩ đều có AI, cũng đều có skin. Trông rất đẹp đúng không các bạn? Rồi, Chít Hỏa nó hú một phát các bạn thấy bên ta mệt mỏi luôn. Hai người đang bị gọi là biến hình. Và rất nhiều tầng gọi là trói buộc. Sẽ giải hết thôi, từ con nọ giải xéo ăn kia là giải hết thôi. Bão tố mà. Đấy. Có Yashiro rồi thì thoải mái tung các hồn lực, thoải mái xài hồn lực là bão tố. Kunit thật ra là phòng thủ yếu mà các bạn, làm gì có cái đức phúc phòng thủ gì đâu. Hết số lần trốn là thôi. Chít Hỏa còn có giới hạn sát thương, nhưng Chít Hỏa lại bị cái là đánh nhiều thì lại nhanh hết phiên và thành chết. Nói chung thì mỗi con này có một cái thiên địch khác nhau và có khả năng giết được người khác nhau. Ở bộ CES nói chung cho đến hết cái thời trước khi ra Inis 02 UM mình đánh giá khá là cân nhau. Và người chơi lấy sớm cũng không bị chịu thiệt thòi, lấy muộn thì tất nhiên là vẫn có lợi thế. Nhìn chung là một cái giai đoạn game khá là hay. Nó giống như là thời điểm ngày đầu mới ra thứ chất 15 hội Omega Dugo với Acquisition các bạn. Đợt đấy cũng khá cân và khá là hay. Bukai Magagi ấy.
cân khá hay. Bộ tứ chất 15 đầu tiên ấy. Kể từ thời tứ đại ung thư bắt đầu cái dòng tứ chất 15 nó mới có cái sự mất cân bằng, tức là hội mới ra là mạnh hơn hẳn so với hội cũ. Nói chung thì chúng ta đi theo vòng quay của bánh xe thôi, lúc nào mà nó cũng cứ đều với nhau thì nó cũng không phải là hay. Đấy, quan trọng là nhà phanh mình biết cách điều tiết tùy từng thời điểm. Để thế này có khi Hotaru chết trước, có khi thế thật. Đấy, có điều khi cái tỷ lệ đấy theo mình, wow, Hotaru đối phương đá thấm thế. Phải nói rằng đây chắc chắn là một con Hotaru mạnh nhất nhì server, mạnh nhất server rồi. Của Chidaki là một rồi. Quả nhìn nó phản kích thôi của Genta chạy hết luôn. Yasuo thổ còn chết thì các bạn hiểu là đánh khó khăn như nào. Khi mà bạn là tam đại thiên vương không sử dụng Konit kết hợp với vơ sặc, kết hợp với Hotaru, đặc biệt vơ sặc và Hotaru là những vị trí hồi máu, cấp hồi máu rất ghê. Vơ sặc thì rất là hoàn hảo, có thể sử dụng như một vị trí tanker 3 mạng cơ mà, có thể sử dụng như một vị trí support. Đấy, rất là ngon. Khống chế thì tỷ lệ khống chế rất là cao, nhìn chung là xài được nhiều lần. Lượng sát thương của nó thì chắc chắn là gần như không có kèm theo thiêu đốt. Hotaru hắn 20 lực à? Rồi, đây sẽ là đợt hồi sinh quan trọng nhất của bên Kenta. Yashiro cũng không còn nhiều mạng để mà biến hình hay là hồi sinh hay là gì nữa đâu. Rồi, Saiki vẫn là một nguồn sát thương khá ổn định. Ốc tay tiến nào đánh chết rồi. Rồi, mình khá ngưỡng mộ con Hotaru của bạn Chanaki này. Mẹ ăn cái gì mà nó khỏe thế. Rồi, khó thở ở đây. Các bạn đánh trâu quá. Rồi, và Chít Hỏa lại vừa tung một combo phải nói rằng đẹp mắt. Rồi, coi như thoát lượt này. Lượt 3. Chúng ta thoát được lượt 4 đối phương. Đây là sự phản công. Cả hai bên đều mất đi toàn bộ Arcane Meta, và đây là cơ hội cho Peta có thể lấy được ít máu nào của đối phương thì đấy. Thế đấy, cấm chiêu kết hợp với câm lặng là 90%. Team Ngọc Nghiếc, Rudic các thứ gì vào 100% đều cho người ta. Rồi, 5,7 triệu thương, một con số khá khiêm tốn. Lần này chỉ 2,6 triệu thôi. À, còn lần 3 nữa cả. Rồi này 4,4 triệu. Thôi rồi cứ bào mòn như vậy. Konit sẽ là dứt điểm. Một phương vẫn còn nhiều máu quá. Mình không công nhận là thiếu Maxima khiến cho Konit trở nên đam sát thương nhiều đi, dễ hiểu thôi. Đấy. Bù lại ví dụ hàng trước có điêu lên cổng thì có giúp cho các bạn tăng thêm tỷ lệ phản đòn đúng không? Đấy thì cái này thì thật ra là tùy thuộc vào cái người điều khiển, người ta thích điều khiển hướng nào người ta điều khiển thôi. Rồi, một pha highlight của Chít Hỏa đối phương. Mình cũng không biết đếm nó bao nhiêu triệu rồi. Chắc chắn là không dưới 30 triệu sát thương đâu. Thì phải tay gần như bị biến hình toàn bộ. Quá khủng khiếp luôn các bạn. Khi mà Chít Hỏa đã nổi điên lên thì đúng thật nó sẽ thành một quái vật còn đáng sợ hơn những chi. Rồi, trận đấu đã ngã ngũ. Chúng ta đánh 3 trận với cấp tốc đầu tiên. May mắn là có một trận thắng nhé. Đấy, còn đánh với Chiraraki đấy, thì thật sự nó dựa may mắn về thực lực thì rõ ràng là chưa thể lọ được đúng không các bạn, dù lên đội bạn là không có em mặc Konit, có điều em mang Chi Hỏa đảm bảo này không kém. Rồi, và đúng như tay lời ông nào ấy, Hotaru chết thật. Mình nghĩ mình có đánh hết số lượt này thì cũng chưa chắc là có được một trận thắng trước.
Shaqiri đâu. Đấy. Lực chiến của họ và võ sĩ của họ phải nói rằng ở trạng thái cực kỳ tốt, và không nhiều người chơi đạt được cái chỉ số này, dù là có thể VIP của họ là cao hơn cả VIP của họ là ngang bằng với Shaqiri nhé. Đấy, để các bạn thấy đây sẽ là một bức tường cực kỳ lớn, người chơi bên dưới khá khó khăn vượt qua. Đấy, thua không thắng được đâu. Đấy, có điều thì mục đích chơi mỗi người lại khác, đúng không? Đấy, không nhất thiết phải leo lên đến top 1 mà có tỷ lệ đánh thắng, mình nghĩ là rất là vui rồi. Thôi ngủ các bạn nhé, mai hôm nay dậy sớm. Cảm ơn các bạn quan tâm theo dõi, hẹn các bạn trong buổi livestream cũng như video nhé. Bye bye.